Đây là món mọc gà các bạn ạ. Lái nhỏ đấy em ơi. Chật quá. Đến thấy mát mát thôi. Để xe đâu chị? Để đây luôn à? Ở đây được không? Được. Cái gì? Anh ôm vào dần eo chị. Rồi. Đâu xem cái bên kia thôi. Lên Thế à? đường khác. Ồ, đúng rồi. Lên một đường về xuống một đường.
Cho em 2 bát, một bát ít bánh nhá. Ăn gì? Có gì đấy ạ? Sốt vang à? Sườn nước Đây, sườn. Vâng, đây cho em 2 bát sườn. Trả lại cho chị 100 này. Tôi chị em mới thấy chị. Có nước kìa. Anh đi nào? Vâng em chào anh nhé. Rêu kia hả? Vâng. Vâng. Bây giờ nghỉ hè cho chị. Xin. Phở sen bò Mộc Châu. Ôi, mình có miếng sườn. Miếng sườn bò to không các bạn ơi. Bạn này có uống không? Được đây, Em có. Em cho ở đây nhá. Vâng. Cho sẵn đá rồi. Bò tươi, rau tươi. Quẩy chỉ nhúng một tí thôi, nhúng lâu nó bị dừ. Sườn bò siêu to khổng lồ. Lóc thịt. Thanh toán rồi. 30. Em gửi nhá. Rồi, bao treo mũ vào kia cho bác. Bo. Cho mày tiền thợ. Đi lấy nợ nhưng mà toàn cắt thôi kia ạ. Em cho em một tí tỏi đi. Cái này nó khô cong đi về nó đỡ mầm. Còn cái này thì ngon, cái này cay nhưng mà ngon. Cái này là chỉ là chưa cay đúng không? Cái này cay vừa. Còn cái này là có thương hiệu này. Cái này nó đủ vị nhưng mà nó làm ngon lắm. Cái này 80 này, cái này 130 lọ là bán lẻ 40 này. Ý là bán lẻ 40, 130 lọ. Cái này để hạn được bao lâu? 1 năm. Nghĩa là nó ăn mình cho mì tôm, cái này thì mình không thể cho mì tôm được vì nó mặn. Ăn trong cái đồ này độ mặn nó vừa vừa. Đấy, về mình có thể mix thêm. Cái này về mình có thể cho thêm bột canh ý, cho thêm bột canh, cho thêm chanh, mình nguấy cái này vào. Cái ớt này cho mì tôm được nhá, cho lẩu được này. Cha và gia vị làm thịt nướng này. Đây nó ngọt ở cái lá quả ngọt này. Về bạn có táo đỏ không? Thì cho thêm táo đỏ và nhớ cực hợp, hai cái này đều cho thêm táo đỏ. Nó hợp lắm. Em một ấm em chỉ cắt đến khoảng 2-3 quả thôi. Chỉ một nhúm thôi đúng không? Đúng rồi. Một nhúm nhưng làm sao cái lá quả ngọt này em chia đều. Nếu mà em thích uống ngọt thì em cho thêm, mà không thì cho ít thế này thôi. Chủ yếu lá quả ngọt này em tự điều chỉnh được này.
Bon Farm này. Sắp đến thác Giải Hiếm đây rồi. Thì đấy thì đi Bộ Lọc à? Đây. Mình xuống đi. Kiểu đang ngửa mặt lên thác ấy. Đấy. Hùng vĩ bao la ấy. Đấy. Đi về. Còn về đến đâu thì chưa biết. Biết ngay mà. Đây bản du lịch đây, trong làng này đây. Homestay một đống luôn này. Nhìn nghi ngút là ok rồi. Sớm nhỉ? Sớm nhỉ? Giờ đây anh ơi, là đi. Để xe ngoài à? Bánh chén nó, đây. Đây là món mọc gà các bạn ạ. Ăn khá là lạ và khá là nhừ, khá là ngon. Ăn như kiểu gà tần ấy, nhưng mà thơm hơn. Vì nó có lá mắc khén này, nó có lá rừng này. Đi cùng cái đây gọi là cái gì chéo à? Ngon, cái này ngon. Làm miếng cơm lam. Rau rừng này. Cho em một bánh cuốn. Cho em bánh cuốn với cả bánh cuốn trứng nhá. Cháu ơi cho tớ. Bánh cuốn. Xin. Nước dùng khá đậm đà, ngon. Bánh cuốn mộc nhĩ nha các bạn nhé. Bánh cuốn khá dai, dẻo và mềm.
nhưng mà mềm lắm. Vùng lạnh người ta ăn nhiều thịt lắm, Lạng Sơn đấy. Ăn thịt cho nó ấm người. Ăn thịt và uống rượu đấy. Cây kia này. Không biết là mọi người có make up ngon không? Không biết. Nắng quá. Đây là bếp Mẹ Tình. Địa chỉ 190 tiểu khu Bản Mòn, thị trấn Mộc Châu. Đường cũng dễ thôi, quán ở ngay gần trung tâm thôi. Đi một đoạn là tới.